Rồi, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình nha. Thì ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn thay màn hình iPhone 6 nha. Trên tay mình là cái iPhone 6 đó các bạn. Thì nó bị tình trạng là nó liệt cảm ứng nha. Thì chúng ta thấy là bấm không được nè. Rồi, thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn thay màn hình iPhone 6 nha. Thì các bạn lắp màn hình mới vào, các bạn test trước nha các bạn, test coi nó ok hết tất cả cái không, rồi chúng ta mới tiến hành tháo những cái hôm nẹp màn hình đầu qua nha. Rồi sau khi test ok xong thì các bạn tháo cái màn hình cũ ra nha, tháo nút hôm rồi dây lo trước, cam trước, rồi nẹp màn hình ra nha các bạn. Rồi chúng ta tiến hành lắp qua màn hình mới nha các bạn. Các bạn gắn nẹp màn hình vô trước nha. Xong rồi các bạn gắn hôm rồi dây lo trước, cam trước xa nha. Thì nãy giờ mình cũng đã chia sẻ cho các bạn cách để các bạn thay màn hình iPhone 6 nha. Nếu bạn thấy video hay hãy like và chia sẻ kênh cho mình nha. Rồi, chào tạm biệt tất cả các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video mới nhất của mình lần sau nha.